hơi giật cả mình. Đấy, chỗ mình nhìn đẹp chưa?
Hai tên chân dài bảo hai tên chân ngắn ở lại đây. Quá thể đáng mà. Rồi làm sao mình trèo lên được. Đây tí ra đằng kia. Cầu thang đằng kia. Nước. Đây chân quá. Đây chân quá. Ôi dồi đấy, lảo đảo tí lộn xuống sổ. Đấy là chân rồi đây. Kéo lên, kéo lên, kéo lên. Không thì thấy à. Vấn đề giờ ra ngoài đường đông lắm, ra ngoài đường khả năng tắc như chỗ. Đây là anh Sơn anh ấy hay bảo ở chỗ cái đảo bắn cung này. Đảo dừa. Đây là gọi đảo dừa mà đặt chỗ cây đa ăn được. Chạy đi. Ra đây người ta cũng rộng nhỉ. Xong rồi mọi người dọn đi. Đây nhá. Còn đang một đống rác này. Bây giờ anh em phải đổ sâu hơn đường. Hát vừa đói chưa? Bộ dàn mẹ nó cũng thế, bình thích thôi. Đây lý do vì sao gọi là đảo dừa đây. Toàn dừa là dừa. Toàn cây dừa thôi. Buổi tối thì chắc là đẹp rồi. Cái này quay buổi tối xấu lắm. Hai tên kia chắc là Chắc không giang rồi. chắc cũng không thích xem bắn pháo hoa. Yeah. Đấy, ngồi đấy, chỗ đấy là nhìn đẹp nhất chưa? Toàn cảnh luôn. Việt Nam Hồ Chí Minh. Việt Nam Hồ Chí Minh. Mọi người đi về trong sự im lặng hết nhỉ? Nhầm chỗ, đằng này, đằng này. Đằng này. Kìa, có những bãi cỏ này ra cắm trại được không? Đấy đúng không? Xong người ta bơ gọn vào. Em ăn điểm cá cao thôi, trong một câu vẫn quá rồi. Ăn trông nào Việt Nam. Đi ngày ra con.
Thôi rồi nào lên trên nào. Còn nước của trời thổi ra thì thôi, chắc là phải di thản giòn thế nào ấy. Lấy xe ra để mình không dùng. Ơi, băng qua đi. Ra đầu đấy đông lắm, ra đây, ra đây, bơi. Ra đây, bơi cho đỡ đông. Đừng lại ngã quả đừng lại. Có hai bố trẻ cái đâu rồi? Trời ơi. Có một mùi vào mắt. Đang gãy cho bà nào? Hả? Đang gãy cho bà nào? Lên nào, lên nào. Ui trời ơi, trời ơi. Nhắc cái đầu lên, nhắc cái đầu lên. Nhắc nổi à? Trời ơi. Đây thôi chị ơi. Rất nhiều chân em rồi. Ui trời ơi. Nhìn mọi người, ui trời đông đấy. Đam mê. Ôi. Trời ơi, ra ngoài đỡ trận, đỡ trận. Hai đồ rồi ơi, cái đi đâu rồi? Chân dài bỏ chân ngắn ở lại rồi. Ngoại cái đông, kín mít. Kín mít à? Nửa tiếng nữa cũng chưa thể thoát được ở đây. Mấy giờ bán hả? 10 giờ hơn à? Bắn là tầm 10 giờ. 10 giờ. Ôi dồi ôi.